Biết quê miền Tây xin chào cả nhà. Hôm nay mình chia sẻ với cả nhà cách làm bánh bò đường thốt nốt. Với cách làm này, bánh của mình làm xong bong xốp, nhiều rễ tre và có màu vàng rất đẹp, kèm thêm hương vị đặc trưng của đường thốt nốt. Nếu thấy cách làm này hay thì cho mình xin một like và đăng ký kênh để tạo động lực mình ra thêm video mới nha. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Mời cô chú anh chị và các bạn cùng vào bếp thực hiện món này với mình nha. Đầu tiên mình chuẩn bị 200g bột gạo, 200g đường thốt nốt cùng với 60g bột năng và 7g men khô, nửa muỗng cà phê muối, 1 muỗng canh dầu ăn. Đầu tiên là mình sẽ đi ủ men. Mình cho vào chén 7g men khô. 7g men khô là khoảng 3 muỗng cà phê đó các bạn. Mình cho vào khoảng 1 muỗng cà phê đường để kích men nhanh nở hơn nha. Cuối cùng mình cho vào khoảng 40ml nước ấm. Mình sử dụng nước ấm để men nở nhanh hơn. Rồi mình trộn đều lên. Sau đó mình đậy nắp lại và ủ men trong khoảng 10 phút nha các bạn. Trong thời gian đợi men nở thì mình sẽ đi pha bột làm bánh bò. Mình cho vào thao 200g bột gạo. Bột gạo ở đây mình sử dụng bột gạo lọc nha các bạn. Tiếp theo mình sẽ cho 60g bột năng vào. Bột năng giúp bánh của mình có độ dai và ngon hơn. Cuối cùng là mình cho thêm vào nửa muỗng cà phê muối để bánh bò của chúng ta thêm đậm vị. Sau 10 phút thì men của mình đã nở lên gần đầy chén luôn nè các bạn. Mình sẽ cho vào bột bánh bò luôn nha. Mình có thể cho men vào bột ngay lúc đầu, nhưng mình ủ men như vậy men của mình sẽ nở nhanh hơn đó các bạn. Rồi mình rửa tay thật sạch, sau đó nhồi bột bằng tay luôn ha. Lúc này mình sẽ cho khoảng 250ml nước dừa vào. Có nước dừa bánh mình sẽ ngon hơn và dai hơn nha các bạn. Mình cho từ từ rồi bóp bột cho đều ra. Món bánh này không có nước dừa thì các bạn có thể sử dụng nước lọc cũng được nha. Sau khi bột đã tan đều thì mình sẽ đi ủ bột khoảng 1 tiếng để cho bột nở ra nha các bạn. Khi bột đã gần đủ thời gian thì mình sẽ đi nấu phần nước đường thốt nốt. Mình cho vào đây 100ml nước dừa tươi, cùng với 200g đường thốt nốt. Rồi mình nấu và khuấy cho đường tan ra. Phần này mình sẽ cho vào bột để bánh có màu vàng và mùi thơm của đường thốt nốt. Mình nấu một lúc cho nước đường hơi sánh nhẹ lại thì mình tắt lửa nha. Bột của mình đã ủ được 1 tiếng rồi nè các bạn. Lúc này bột của mình nổi lên và có rất nhiều bọt khí luôn. Sau đó mình khuấy đều lên rồi cho nước đường thốt nốt vào. Mình cho nước đường còn hơi ấm nha. Đừng nóng quá sẽ dễ làm chết men lắm.
Mình khuấy cho bột đều lên. Cuối cùng là mình cho vào một muỗng canh dầu ăn. Rồi sau đó mình ủ bột thêm khoảng 2 tiếng nữa nha các bạn. Sau 2 tiếng mình ủ bột, bột của mình đã nở ra và có rất nhiều bọt khí luôn nè các bạn. Lúc này bột hơi đóng dưới đáy một chút, mình sẽ khuấy đều lên nha. Mình lượt bột qua gây để cho bột được mịn, rồi bắt đầu mình đi đổ bánh. Trong thời gian đợi nồi hấp nóng thì mình sẽ thoa một ít dầu vào khuôn nha, để khi mình lấy bánh ra sẽ dễ dàng hơn. Bánh này các bạn sử dụng khuôn nào cũng được. Ở đây thì mình có khuôn hoa văn, mình sử dụng khuôn hoa văn nha. Các bạn có thể sử dụng ly hoặc là chén nhỏ cũng được. Khi nước đã sôi, mình cho khuôn vào hấp để làm nóng khuôn nha các bạn. Khuôn lúc này đã nóng rồi, mình sẽ đổ bột vào khuôn. Rồi mình sẽ đậy nắp lại hấp trong thời gian khoảng 10 phút nha các bạn. Sau 10 phút hấp bánh, bánh của mình đã chín rồi. Mình sẽ lấy bánh ra luôn nha các bạn. Lúc này mình đợi bánh nguội rồi sẽ lấy bánh ra khỏi khuôn. Tiếp theo như vậy mình hấp hết phần bánh còn lại luôn nha. Sau khi bánh đã nguội thì mình sẽ lấy bánh ra khỏi khuôn. Bánh của mình mềm xốp, có màu vàng rất đẹp luôn nè các bạn. Bánh mình đã làm xong rồi, mời cả nhà cùng thưởng thức với mình nha. Bánh của mình bong xốp nhẹ, do được làm từ đường thốt nốt nên bánh của mình có màu vàng ươm rất đẹp và cùng với vị ngọt thanh ăn rất là ngon. Nếu thấy cách làm này hay, cả nhà cho mình xin một like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nha. Chúc các bạn thực hiện thành công. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.